Poppy Playtime phần 2 đã ra mắt, và như đã thấy trong các tuần vừa rồi, nội dung về tựa game này liên tục được nhắc đến. Gần như tất cả mọi người đều đang hướng đến Poppy Playtime ngay lúc này. Cốt truyện của trò chơi, bí ẩn với các manh mối, đồng thời sự tò mò trong những chi tiết khó hiểu chính là thứ sẽ có trong video này. Và xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Trong video này, chúng ta sẽ cùng phân tích các manh mối và cốt truyện trong phần 2 của Poppy Playtime. Trên tab cộng đồng của phân tích game, mình đã mở một cuộc thăm dò dư luận rằng có nên thêm phần tóm tắt cốt truyện vào trong video hay không. Thì kết quả là đại đa số các bạn đều muốn video sẽ có phần tóm tắt, và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với những diễn biến đã xảy ra. Tiếp tục với các diễn biến trong phần 1 của Poppy Playtime. Sau khi cựu nhân viên giải thoát cho Poppy khỏi lồng kính, người này sau đó đi theo tiếng gọi của Poppy dẫn đến phòng làm việc của Elliot Ludwig, tổng giám đốc của công ty Playtime. Tại đây chúng ta sẽ thu thập được một tờ giấy ghi chú, một cuộn băng VHS màu nâu kể về quá trình hình thành của công ty Playtime và tượng vàng nhân vật Daisy đi theo ống thông gió vào một nhà kho. Cựu nhân viên nhìn thấy Poppy, cô ta có thể nói chuyện như con người. Poppy cảm ơn cựu nhân viên đã cứu cô và nói rằng mình có mật khẩu khởi động đoàn tàu hỏa tại khu vực Game Station. Với đoàn tàu hỏa đó, Poppy có thể giúp cựu nhân viên thoát khỏi nhà máy đồ chơi. Cựu nhân viên đi theo Poppy và thấy cô ta đang ngồi trước một cái hố rất lớn. Poppy vừa quay lại nhìn thì bị một cánh tay màu hồng kéo xuống hố sâu. Cựu nhân viên ngay lập tức nhảy xuống hố và đi đến một hành lang dài. Tại đây, người này chạm mặt một sinh vật to lớn, đó là Mummy, một món đồ chơi nổi tiếng của công ty Playtime ngày trước. Mummy biết Poppy đang có kế hoạch giúp cựu nhân viên thoát khỏi nhà máy thông qua đoàn tàu hỏa. Mummy có ý tưởng sẽ cho cựu nhân viên tham gia các trò chơi của bà ta, và cứ mỗi khi vượt qua một trò chơi, Mummy sẽ trao cho cựu nhân viên một mảnh của mật khẩu khởi động đoàn tàu. Đi đến khu vực Game Station. Tại đây chúng ta có thể thu thập được tượng vàng của đoàn tàu và cánh tay móng vuốt. Cựu nhân viên tiến vào trò chơi đầu tiên mang tên Musical Memory. Đi xuống bên dưới khu trò chơi, cựu nhân viên tìm thấy khu vực chế tạo bàn tay mới cho thiết bị Grabback, và từ đó cũng sở hữu bàn tay màu xanh lá. Trong khu vực này, bạn sẽ tìm thấy cuộn băng VHS màu xanh lá và tượng vàng của bàn tay xanh lá. Tiến vào khu vực Musical Memory, cựu nhân viên phải ghi nhớ và lập theo đúng thứ tự của màu sắc nếu không muốn bị chú thỏ Bình Châu ăn thịt. Sau khi hoàn thành trò chơi, cựu nhân viên nhận được một mảnh mật khẩu khởi động và rời khỏi Musical Memory để tiến đến khu nhà kho, nơi mà chúng ta sẽ tìm thấy tượng vàng của Benzo và cuộn băng VHS màu xanh lam nói về đoạn ghi âm của Rick, một nhân viên trong công ty Playtime. Đến với trò chơi thứ hai mang tên Whack a Wuggy, cựu nhân viên phải dùng Grabback để chặn những món đồ chơi Huggy Wuggy tấn công mình. Và sau khi hoàn thành trò chơi, Mummy cũng trao cho cựu nhân viên mảnh mật khẩu khởi động thứ hai. Trong quá trình tìm cách trở lại Game Station, cựu nhân viên sẽ đi qua một cầu thang cuốn, và ở đó sẽ tìm thấy tượng vàng của Kissy Missy. Khi đến một cánh cửa sắt, cựu nhân viên chạm mặt với Kissy Missy, nhưng điều đặc biệt là nó không hề có ý định xấu. Kissy Missy mở cửa cho cựu nhân viên và rời đi ngay sau đó. Tại đây chúng ta cũng tìm thấy cuộn băng màu xanh dương chứa đoạn ghi âm của một nhân viên tên là Margaret Beckley. Quay lại Game Station và đến với trò chơi thứ ba. Cựu nhân viên phải chạy khỏi PJ Parker Pilot trước khi nó bắt kịp, đồng thời nhận ra Mummy luôn theo dõi trong suốt quá trình người này tham gia trò chơi. Trong trò chơi này, chúng ta sẽ được chọn 3 ống với 3 độ khó khác nhau. Chọn ống khó nhất sẽ cho ta tìm thấy tượng vàng của PJ. Cựu nhân viên trong lúc đang chạy khỏi PJ thì bất ngờ đu lên phòng quan sát. Đó cũng là nơi ta tìm được 2 bản ghi chú. Cựu nhân viên đi theo đường hầm sâu vào lòng đất để lẩn trốn khỏi sự quan sát của Mummy, và điều đó khiến bà ta vô cùng tức giận. Khi đi qua khu vực xử lý nước, tại bàn điều khiển ta sẽ thấy một tờ ghi chú, và ngay dưới cánh cửa Game Station là cuộn băng VHS màu xanh lá đậm. Cuộn băng này là về đoạn phỏng vấn Jimmy Roth, trưởng phòng marketing của công ty. Cựu nhân viên phải thu thập món đồ chơi Benzo Bunny để có thể kích hoạt cánh cửa nhằm đi tiếp đến khu vực tiếp theo. Tại đỉnh của khu vực này, ta sẽ thu thập được tượng vàng của xe đẩy Perry. Đến khu vực tiếp theo, chúng ta sẽ tìm thấy cuộn băng VHS màu đỏ chứa đoạn ghi âm của một quản lý trong công ty nói về Mummy. Chưa vào ống thông gió để quay lại Game Station thì đột nhiên đường ống sập xuống, khiến cựu nhân viên rơi sâu hơn vào một khu vực đen tối. Mummy cũng xuất hiện ngay sau đó. Bà ta tức giận và nói cựu nhân viên là một kẻ gian lận vì đã tìm cách trốn khỏi Mummy. Bà ta dự định sẽ chơi một trò chơi cuối cùng với cựu nhân viên. Ngay khi Mummy bắt đầu đếm ngược, cựu nhân viên nhanh chóng chạy sâu vào bên trong khu nhà máy. Ngay trong thang vận chuyển sẽ là nơi ta tìm thấy tượng vàng của Mummy. Và khi rơi xuống trước cửa thoát hiểm, ta sẽ còn tìm thấy một tờ ghi chú. Sau khi tìm cách khởi động máy phát điện của cửa thoát hiểm, cựu nhân viên liên tục bị Mummy truy đuổi, và trong một phút bất cẩn, Mummy đã kẹt tay vào máy nghiền. Và với việc khởi động máy nghiền, Mummy đã nhận lấy một cái chết tàn bạo. Ngay khi xác của Mummy vừa rơi xuống thì một cánh tay móng vuốt từ từ xuất hiện và thu hồi cái xác vào trong bóng tối. Cánh cửa phía sau mở ra dẫn cựu nhân viên tiến vào khu vực trạm số 9. Tại đây cũng xuất hiện đoạn băng VHS màu đen chứa đoạn ghi âm của một nhà khoa học. Khi rời khỏi trạm số 9, dẫn cựu nhân viên lên khu vực phía trên của Game Station.
Tại phòng điều khiển, cựu nhân viên giải cứu cho Poppy và thu thập mảnh còn lại của mật khẩu khởi động cùng hai ghi chú khác. Với toàn bộ mật khẩu khởi động và bàn tay màu xanh, cựu nhân viên kích hoạt bảng điều khiển của đoàn tàu và hướng thẳng đến lối thoát. Poppy lúc này nói chuyện với cựu nhân viên. Cô ta cảm thấy người này là một công cụ quá hoàn hảo. Poppy rẽ hướng đoàn tàu và ngăn không cho cựu nhân viên rời khỏi nhà máy. Nhưng một sự cố đã xảy ra. Đoàn tàu bỗng nhiên tăng tốc đột ngột. Cựu nhân viên ngay lập tức kích hoạt hệ thống phanh khiến tàu lệch khỏi đường ray và trượt một đoạn dài. Vụ va chạm xảy ra rất nhanh khiến mọi thứ trên tàu xáo trộn. Trong lúc mê man, cựu nhân viên nhìn thấy trước mặt mình là biển báo với dòng chữ nhà trẻ. Đó là tất cả diễn biến để xảy ra trong phần 2 của Poppy Playtime. Cho ta cuộc phiêu lưu đi sâu vào nhà máy đồ chơi trong hành trình giải cứu Poppy. Trong phần 2 này, ta vẫn sẽ dựa theo manh mối từ những cuộc băng VSS và đặc biệt là có thêm những ghi chú bí ẩn. Đầu tiên ta sẽ đến với văn phòng của tổng giám đốc công ty Playtime, Elliot Lockwood. Nhìn quanh căn phòng này ta sẽ thấy nó có rất nhiều tủ sách. Một vài bức tranh vẽ tay của những đứa trẻ tặng cho Elliot, và do ông ta treo chúng trong phòng làm việc nên có thể suy luận Elliot là một người rất quan tâm đến trẻ em. Đến với cuộn băng VHS màu nâu được tìm thấy trong phòng này, ta biết nội dung của nó là về tiểu sử của công ty Playtime. Cụ thể là công ty này được thành lập bởi Elliot Lockwood, một người đã ly hôn nhưng rất yêu thương gia đình. Elliot luôn muốn tạo ra những món đồ chơi tuyệt vời để đem lại hạnh phúc cho tất cả trẻ em trên toàn thế giới. Ông làm việc liên tục tại nhà máy và luôn tìm kiếm sự sáng tạo và bất ngờ cho sản phẩm của mình. Vào năm 1960, một sự kiện bi kịch đã xảy ra khiến Elliot rơi vào những ngày đen tối nhất của cuộc đời ông. Nhưng bằng một cách nào đó, Elliot đã vực lại tinh thần và từ đó phát triển một cách chóng mặt để tạo ra đế chế đồ chơi Playtime. Mọi người vẫn băn khoăn là làm sao Elliot có thể vượt qua được sự kiện bi kịch đó. Ở cuối đoạn băng, ngay khi chuẩn bị tiết lộ thời điểm khởi đầu của tất cả mọi chuyện, thì nó đã bị cắt mất. Nếu để ý trong đoạn băng, khi nhắc đến sự kiện bi kịch, ta sẽ thấy những cái mộ, và do sự kiện này được cho là sự mất mát của Elliot, nên nói cho ta hiểu rằng có thể sự kiện này nói về sự mất mát của thành viên trong gia đình Elliot. Ở đoạn cuối, ta cũng sẽ thấy hình ảnh một ngôi mộ, và chắc chắn đây là mộ của một người vô cùng quan trọng cho cuộc đời của ông ta. Như manh mối ở trên, Elliot đã ly hôn, vì vậy chúng ta có thể loại bỏ khả năng đây là mộ của vợ Elliot và hướng đến giả thuyết rằng đây là mộ của con ông ta. Đến với tờ ghi chú trên bàn của Elliot, nội dung của nó là về thí nghiệm số 814. Thí nghiệm này sử dụng một con chuột còn sống và cho nó ăn 3 bữa mỗi ngày trong suốt 2 tuần. Sau đó, con chuột sẽ bị giết và xác được ngâm trong dung dịch hoa Poppy. Một tuần sau, cái xác sẽ được sốc điện để hồi sinh, nhưng đến nay vẫn chưa có tín hiệu sống. Một vài ghi chép của người làm thí nghiệm rằng người này tin vào tiềm năng của hoa Poppy. Đặc tính bất thường của nó với một hỗn hợp và quy trình thích hợp sẽ đem lại khả năng phục hồi sự sống. Hoa Poppy là một loài hoa mang ý nghĩa lớn, và người này tin rằng phải có lý do cho điều đó, và có thể thứ gì đó lớn hơn chuột sẽ mang lại kết quả khác. Trong các ghi chép thì hoa Poppy hay còn gọi là hoa anh túc, nhưng loài hoa anh túc màu đỏ thì lại mang ý nghĩa đặc biệt. Nó là biểu tượng cho sự tưởng niệm đến những người đã ngã xuống trong chiến tranh, và thường dùng để cài áo cho các sự kiện tưởng nhớ những người đã khuất. Và như trong các bản ghi chú, chúng ta đã có vài manh mối thú vị về một thí nghiệm hồi sinh động vật thông qua hợp chất từ hoa anh túc. Và như ở trên, ta biết rằng Elliot Lockwood cũng trải qua bi kịch mất người thân, nhưng sau đó đã lấy lại tinh thần và phát triển công ty một cách mạnh mẽ. Điều này cho ta manh mối rất có thể Elliot Lockwood đã tìm cách để hồi sinh lại người thân đã mất của mình, và nó đã thành công. Cuộn băng VHS khả nghi thứ hai là đoạn ghi âm của Margaret Beckley nói chuyện với giám đốc phát triển Bladebeer. Bỏ qua vấn đề dễ nhận thấy là nhân vật này được thủ vai bởi YouTuber Jacksepticeye. Nội dung của đoạn ghi âm này là Margaret kể về việc anh ta để quên ví ở căng tin, và sau đó nhìn thấy một cây lau nhà nằm ngay dưới cổng của khu vực Innovation. Margaret vừa tính cầm lấy nó thì cây lau nhà tự di chuyển, và khi nhìn kỹ lại thì anh ta mới nhận ra đó là một sinh vật rất lớn. Nó dài đến 50 feet, là tầm khoảng 15 mét, và có rất nhiều chân. Theo như mô tả, ta cũng nhận ra sinh vật đó chính là PJ Porcupilo. Chi tiết đặc biệt là giám đốc Lay có vẻ khá thờ ơ, thậm chí là tỏ thái độ che giấu về việc này. Đến với hai bản ghi chú mà ta tìm thấy tại phòng quan sát trong trò chơi với PJ. Chúng là hai bản đánh giá về cùng một đối tượng tên là Michaela Hipsop. Bản ghi chú này đánh giá đối tượng trong quá trình vượt qua 3 bài huấn luyện, và ta nhận ra chúng cũng chính là 3 trò chơi mà cựu nhân viên đã trải qua. Trong một ghi chú tại phòng điều khiển, ta sẽ thấy nó hướng dẫn quy trình làm việc của những người giám sát. Ở đây ta thấy rằng những đứa trẻ sẽ đi tàu hỏa đến khu game station vào lúc 8 giờ sáng. Chúng sẽ đi theo Mummy để trải qua các trò chơi, và người giám sát sẽ đánh giá và gửi báo cáo về cho Stella Draper. Đối tượng Michaela là một trong những đứa trẻ mồ côi được công ty Playtime nhận nuôi. Nhìn qua bản ghi chú, ta thấy Michaela có vẻ hoảng loạn mỗi khi chọn sai trong Musical Memory. Còn trong Wake the Walkie, Michaela phản ứng rất nhanh mỗi khi nhìn thấy Huggy, nhưng không nhận ra chúng ngay từ đầu. Trong thí nghiệm vượt chướng ngại vật với PJ, Michaela đã hét lên và chỉ vào thứ gì đó.
Trong lần đánh giá thứ hai, ta sẽ thấy Michaela đã quen và phản xạ tốt với các bài huấn luyện, nhưng cô bé vẫn mất tập trung bởi thứ gì đó trong bài huấn luyện với BJ. Tại cuối game, ta thấy bên trong nhà máy có một khu vực gọi là Playcare, và Playcare dịch sang tiếng Việt có thể là một sân chơi dành cho thú cưng hoặc là nhà trẻ. Trong chapter 1 sẽ có một poster cho ta manh mối rằng công ty Playtime không chỉ sản xuất đồ chơi mà còn là nhận nuôi trẻ mồ côi. Và trong đoạn băng VHS màu vàng tại chapter 1 có ghi lại cuộc nói chuyện của hai nhân viên quản lý kho là Rick và Avery. Công ty Playtime đã có các kế hoạch tặng đồ chơi cho những đứa trẻ mồ côi. Trong cuộc băng VHS màu xanh đậm, trưởng phòng marketing Jimmy Roth cũng nói rằng thứ mà mọi người biết đến công ty Playtime không phải là đồ chơi, mà chính là marketing. Những manh mối này cho ta lập luận rằng khu Playcare cũng chính là nơi mà công ty Playtime nhận nuôi những đứa trẻ mồ côi, tặng đồ chơi cho chúng và sử dụng điều đó như công cụ marketing khiến cho công ty trở nên tốt đẹp trong mắt khách hàng của họ. Ghi chú tiếp theo là về Mommy, thí nghiệm số 1222. Bên dưới ta sẽ thấy một cái tên là Marin Pay. Điều này cho ta hiểu rằng Mommy đã từng là một người phụ nữ mang tên Marin Pay. Và trong đoạn cuối khi Mommy kẹt trong máy xay, ta thấy nó có máu, và khi Mommy chết hoàn toàn, nó trở lại nguyên dạng của một món đồ chơi. Đây là một sự thật đáng sợ nhưng cũng góp phần giải thích rằng những món đồ chơi nhuốm máu rải rác khắp nhà máy mà ta gặp từ phần 1 đến phần 2 cũng đã từng là con người. Trong những miếng kết rau ở chapter 2, ta sẽ tìm thấy những đoạn voi kinh dị của các nhân vật đồ chơi. You need to get out of here. Just kidding! Go have fun! Những đoạn voi này khiến ta suy luận rằng công ty Playtime đã thực hiện các thí nghiệm lên những đứa trẻ mồ côi mà họ nhận nuôi tại nhà trẻ, và từ đó biến chúng thành những món đồ chơi. Ghi chú còn cho ta biết Mommy rất quan tâm đến những thí nghiệm khác và vô cùng hung hãn với nhân viên nhà máy. Rất có thể Mommy đã biết rằng các thí nghiệm từng là những đứa trẻ. Một manh mối nữa trong trò chơi với PJ, Mommy có nói rằng những đứa trẻ chỉ đến vì những trò chơi và chúng không bao giờ quay lại. Và do cựu nhân viên làm việc ở đây nên người này đáng phải chết trong cô độc. It was always so sad to see the kids go. They called me Mommy because I was the closest thing they ever had to one. But they'd come for games and never come back. They left Mommy to die alone. Mommy didn't deserve that. But you worked here. So if anyone deserves to die alone, it's you. Trong bức tranh vẽ khu vực Game Station, ta sẽ thấy có sự xuất hiện của Mommy. Nó khiến cho ta cảm thấy Mommy có vẻ là món đồ chơi biết nói, được phép xuất hiện trước công chúng. Nhưng trong đoạn băng VHS màu đỏ, ta sẽ nghe đoạn ghi âm của một quản lý thuộc công ty Playtime. Người này nhận được thông báo từ các nhân viên về sự xuất hiện của các sinh vật giống như một con nhện lớn đang lảng vảng xung quanh nhà máy. Nếu Mommy được phép xuất hiện một cách công khai thì tại sao những nhân viên lại bất ngờ khi thấy nó? Nó làm ta nhớ lại nhân viên Marcus Beckley. Nếu anh ta ngày nào cũng gặp PJ thì tại sao anh ta lại bất ngờ khi nhìn thấy nó và gọi nó là quái vật? Trong một ghi chú của bác sĩ Matthew Wilson, ông ta yêu cầu được thêm cửa sổ vào khu vực Game Station vì ông ta muốn bắt chước trên TV về những cửa sổ giả được gắn tại các cơ sở dưới lòng đất. Và điều này cho ta manh mối rằng khu Game Station này là một địa điểm không công khai nằm dưới lòng đất. Và những chi tiết này cho ta phần nào hiểu rằng công ty Playtime được chia thành hai khu vực. Phía trên mặt đất là nhà máy đồ chơi, còn bên dưới là nơi thí nghiệm những đứa trẻ nhằm nghiên cứu tạo ra đồ chơi sống, được thực hiện một cách bí mật và các nhân viên cấp thấp trên mặt đất không hề biết gì về chúng. Trong đoạn ghi chú tiếp theo, ta biết đại diện của công ty Playtime, Eddie Ritterman, đang hợp tác cùng công ty thi công Warren Best lên kế hoạch xây dựng một phòng thí nghiệm. Và theo như đoạn ghi chú thì kế hoạch này hoàn toàn bí mật, và nếu bị lộ ra thì công ty Warren Best phải đền bù đến $100,000. Manh mối này thật ra cũng không có gì mới, vì từ chapter 1 chúng ta đều biết công ty Playtime đang sở hữu các phòng thí nghiệm và thực hiện các kế hoạch đen tối. Nhưng chi tiết dùng được trong bản ghi chú này là cái tên Eddie Ritterman. Trong khu vực ngay sau khi chúng ta nhảy xuống hố sâu để cứu Bobby, ta sẽ nhìn thấy 5 cái ống trượt với phía trên là 5 cái tên. Một trong số chúng đã bị rơi hết chữ, và 3 cái tên còn lại khá quen thuộc là giám đốc phát triển Leigh Breer, nhân viên Stella Raber và tổng giám đốc Elliot Ludwig. Cái tên cuối cùng chính là Eddie, và do Eddie và Stella đều có tên trên đây thì rõ ràng họ không phải là nhân viên bình thường, mà chắc chắn phải nắm một chức vụ quan trọng cho công ty Playtime, và có lẽ họ là những người đứng đầu trong việc thí nghiệm tạo ra đồ chơi sống.
Đến với cục băng VHS màu đen, nó chứa nội dung khá quan trọng về cánh tay móng vuốt đã kéo xác mummy vào bóng tối. Cục băng xác định thí nghiệm số 1006 với tên gọi là The Prototype mà chúng ta từng được nghe ở chapter 1 không phải là Huggy Wuggy, mà chính là cánh tay mà chúng ta đã thấy ở cuối chapter 2. Còn Huggy Wuggy là thí nghiệm số 1170. Đoạn băng nói rằng thí nghiệm 1006 sở hữu trí thông minh chưa từng có. Nó có thể tự chế tạo và lên kế hoạch trốn thoát. Theo như mô tả thì khi sinh vật này thoát ra, nó rất nguy hiểm và sẵn sàng thực hiện các hành vi bạo lực. Quay lại với cục băng VHS đen trong chapter 1, các nhà khoa học nói rằng The Prototype vẫn đang mất tích và là nguyên nhân dẫn đến các sự kiện gần đây. Trong một đoạn death scene ở phần 2, ta sẽ thấy dòng chữ The Prototype đã cứu chúng tôi. Nó cho ta manh mối có thể 1006 đã giải thoát cho các thí nghiệm khác, dẫn đến sự kiện náo loạn mà ta nghe thấy trong đoạn băng VHS màu đen ở chapter 1. Trong phần 2, chúng ta có tổng cộng 15 đoạn death scene, nhưng có 4 death scene sẽ kết thúc bằng màn hình đỏ và chúng để lại cho ta các manh mối. Đầu tiên là dòng chữ The Prototype đã cứu chúng tôi. Cái này thì chúng ta đã liên kết thông tin từ hồi nãy. Dòng chữ tiếp theo là anh ta bị rời ra và đó là một khóa khẩn cấp. Anh ta ở đây có vẻ là nói đến 1006. Nó đang bị rời ra và từ đây ta cũng hiểu tại sao cánh tay của nó lại có vẻ thô sơ. Có lẽ sau khi thoát khỏi phòng giám sát thì các nhà khoa học đã kích hoạt khóa khẩn cấp để vô hiệu hóa 1006. Nhưng bằng cách nào đó nó vẫn trốn thoát và lang thang xung quanh nhà máy. Việc 1006 lấy xác của mummy khẳng định rằng nó đang thu thập các linh kiện từ những thí nghiệm khác để tự tạo cho mình một cơ thể hoàn chỉnh. Ở đây ta cũng có thể liên kết với thứ mà cô bé Makayla nhìn thấy trong huấn luyện với PJ. Có thể chính là 1006, vì cơ thể của nó chưa hoàn chỉnh, nên có lẽ 1006 sẽ có hình dạng rất đáng sợ trong mắt của một đứa trẻ. Đoạn death scene thứ 3 là dòng chữ sự phát triển là chìa khóa khiến chúng ta quên đi cái chết. Nó khiến ta nhớ đến tờ ghi chú đầu tiên trên bàn của Elliot Ludwig về thí nghiệm hồi sinh con chuột bằng hợp chất hoan túc, và có thể thí nghiệm này đã được áp dụng trong quá trình tạo ra các món đồ chơi sống. Đoạn death scene cuối cùng là một đoạn ký tự đặc biệt, và với kinh nghiệm giải mã trong phần trước, ta có thể áp dụng nó vào đoạn ký tự này. Từ đó cho ta dòng chữ họ chỉ đang đói. Họ ở đây là ai? Hay đây là ám chỉ rằng việc những món đồ chơi muốn ăn thịt cựu nhân viên thực chất là do chúng quá đói vì không có gì để ăn? Trong đoạn văn bản ẩn của chapter 1, ta cũng biết rằng những thí nghiệm đều có hệ tiêu hóa, và có khi nào do điều đó nên các thí nghiệm mới bắt đầu ăn thịt lẫn nhau, hoặc tệ hơn là ăn thịt những nhân viên nhà máy. Nhưng có một chi tiết nữa mà các nhà khoa học đề cập là thí nghiệm 1006 cũng có hệ tiêu hóa, nhưng nó không cần ăn để sinh tồn. Manh mối này càng khẳng định 1006 không có lý do để tấn công những thí nghiệm khác, nhưng nó cần linh kiện để củng cố hoặc sửa chữa cơ thể của bản thân. Một chi tiết trong phần 2 tại khu xử lý nước, ta sẽ thấy dấu vết lông màu xanh dương cùng các vết máu. Nó làm ta nhớ đến thí nghiệm số 1170 Huggy Wuggy, và có lẽ đây là dấu hiệu rằng Huggy Wuggy vẫn còn sống. Một chi tiết nữa mà mình chưa nhắc đến là sự xuất hiện của Kissy Missy. Chúng ta không hề có manh mối gì về lý do tại sao nó lại giúp cựu nhân viên. Nhìn cách hoạt động của Kissy Missy và cách nó nhìn cựu nhân viên, ta sẽ cảm giác nó giống như một con thú. Và trong đoạn băng VHS màu đen của nhà khoa học cũng nói rằng Huggy có khả năng tuân lệnh tuyệt đối. Có khi nào nó cũng là một con thú? Tại phần 1, trong đoạn băng đầu tiên, ta sẽ nghe giám đốc phát triển nói về hệ thống an ninh của nhà máy. Rất có thể Huggy là một phần trong hệ thống an ninh, giống như một con thú giữ nhà. Và con thú này sau 10 năm nó đã trở nên rất đói. Đến với một chi tiết kỳ lạ về Poppy. Ta biết ngay lúc đầu gặp cô ta, Poppy thể hiện một tính cách vui vẻ với cựu nhân viên, nhưng sau khi bị Mummy bắt và được cứu ở cuối game, Poppy trở nên chậm hơn, đôi mắt to hơn. Nhưng đoạn Poppy nói chuyện với cựu nhân viên ở toa xe lửa, giọng của Poppy đã trở lại bình thường. Poppy không muốn cho cựu nhân viên rời khỏi nhà máy vì muốn giữ người này lại làm công cụ để thực hiện kế hoạch được cho là sẽ sửa chữa mọi thứ. Trong câu nói của Poppy, ta biết rằng tủ kính mà ta đã mở cuối chapter 1 cũng là nhà tù của Poppy. Poppy đã suy nghĩ rất nhiều về những việc cô ta sẽ làm khi tự do. Những điều này cho ta xác định rằng chắc chắn Poppy cũng đã từng là con người, và Poppy biết cách vận hành máy phát điện trong nhà máy, nên mình vẫn cảm thấy giả thuyết Poppy chính là người thân đã mất và được hồi sinh của Elliot Ludwig. Một manh mối trong một game của Poppy Playtime. Chúng ta sẽ tìm thấy một tập tin EXE chứa màn chơi sửa lỗi của nhà phát triển và nói cho ta nhiều thông tin hơn tại đoạn kết. You did it. Against all odds. You defeated Mommy. And you freed me once again. You are perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I cannot let you leave yet. You have so much potential. I know you came to find the ones who had disappeared all those years ago. But they're gone.
They've been gone for a long time. Terrible things have happened, and I am the cause. Being able to exist as a doll, it has killed so many people. So much is unknown to you. Where do I even begin? But you can fix everything. I see it inside you. This train is now heading towards Plague Care. It's the best place to start looking. What is... Đoạn kết này cho ta hiểu rằng Poppy đã nhìn thấy khả năng của cựu nhân viên và tin rằng người này sẽ có thể sửa chữa mọi thứ. Nhiều chuyện tồi tệ đã xảy ra và Poppy là nguyên nhân cho tất cả. Và theo như lời của Poppy rằng để cô có thể tồn tại dưới hình dạng búp bê thì rất nhiều người đã bị giết. Những lời này cho ta suy luận rằng Poppy là người con đã chết của Elliot Ludwig, và để hồi sinh con gái mình, Elliot đã thực hiện các thí nghiệm nguy hiểm lên rất nhiều người vô tội. Nhưng do đây là nội dung trong phần chơi debug nên các lý thuyết và manh mối của nó có thể thay đổi trong tương lai. Hiện tại thì đó là các phân tích và giả thuyết của phân tích game các manh mối cốt truyện của Poppy Playtime phần 2. Mob Game chắc chắn sẽ cho ta thêm các manh mối trong tương lai và mình sẽ cập nhật chúng tại tab cộng đồng và fanpage của phân tích game. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn comment bên dưới nha. Và hãy nhớ gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bên làm like, share, theo dõi phân tích game. Mình là Gino, chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.